ơi, người ta làm nãy giờ cực khổ. Này là khôi phục lại cái hệ thống zin trên xe nha anh em. Đó, xe nào mà chưa có, nói chung là hầu như là phiên bản ở Việt Nam là không có cái này đâu. Đó thì cái này sẽ gắn là những lỗ zin nè. Nguyên cái xúc này nó sẽ chạy xuống cái hộc này, hộc này nó sẽ chạy hết cái khoang xe của anh em nha. Thì tùy cái mã âm ly anh em chơi á mà nó sẽ có cái giá tiền khác nhau nha anh em. Đó, những cái mã này là giá là đấy tương đối rẻ nha anh em, tầm 12 triệu á. Đó. Rồi thế là đi dây này đủ hết cho anh em là ra đến đây, chỗ này rút thêm một dây rút chỗ này lại nữa nè. Đó, chủ yếu là cho anh em khôi phục cái hệ thống là súp nè. Còn súp điện gắn ở trên cái ghế á thì nó sẽ phải bỏ ngã ba nha anh em, phải bỏ ngã ba, phải đôn ghế lên. Còn cái này là sẽ gắn zin hoàn toàn ở khu vực này cho anh em. Đây này rồi quất vậy rồi cầm quay thế chỗ này đó nha. Cho em cộng đi, em cho cộng dây rút đây. Còn vài giây nữa thôi, bình tĩnh.